Hưng Yên Bái cùng hội anh em Tempest cover Fantastic Baby của tiền bối Big Bang khiến các VIP há hốc mồm. Hóa ra bài này cũng có vũ đạo. Thật chẳng ngoa tí nào khi nói rằng kể từ khi Big Bang dừng đi các lễ trao giải thì năm nào cũng có một vài nhóm nhạc cover lại các bài hát bất hủ của đàn anh. Đúng thật là thiếu vắng Big Bang, các lễ trao giải đã bớt sôi động hơn rất nhiều. Và mới đây nhất, các thành viên nhóm nhạc Tempest đã khiến hội VIP xa cỗi thêm dạo dực khi cover Fantastic Baby của tiền bối Big Bang tại sân khấu lễ trao giải Hanteo Music Award. Vì là cover nên không đào sâu nhưng hát hay rap nhóm nhạc này đều làm rất ổn. Có người còn bảo vocal của Hanbin Ngô Ngọc Hưng khá giống với Tae Chang và nhận về vô số lời khen. Điều thú vị hơn cả là từ xưa bài nhạc này được mấy anh chủ Big Bang thể hiện thì vũ đạo rất chi là giới ơi đất hỡi, chẳng thể gọi thành tên. Thế nên sau khi xem Tempest thể hiện, nhiều chị gái VIP còn đặt câu hỏi to đùng, hóa ra Fantastic Baby cũng có vũ đạo.